Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Cảnh khóc của Lưu Thi Thi trong Japan nghe cực kỳ dễ gây nghiện, các cảnh cảm xúc của cô được phân tầng rõ ràng. Kỹ năng diễn xuất của cô lại được công nhận. Sau khi bộ phim mới Japan của Lưu Thi Thi được phát sóng, đã có vô số phân tích về bộ phim, và Lưu Thi Thi đã không làm mọi người thất vọng. Với kỹ năng diễn xuất tinh tế và tuyệt vời của mình, cô đã nhận được rất nhiều lời khen ngợi. Bác sĩ tim mạch Diệp Bình An cũng trở thành một vai nữ chính cực kỳ thú vị và được yêu thích vào đầu năm. Hiện tại, cốt truyện của Span đã phát sóng hơn một nửa. Câu chuyện thời thơ ấu của Diệp Bình An đã được tiết lộ cho khán giả từng lớp một, sự thật luôn tàn khốc. Theo những bí mật được tiết lộ, mối quan hệ giữa các chị em báo thù cũng đã trải qua một sự thay đổi lớn. Diễn xuất của Lưu Thi Thi trong cảnh đầy nước mắt khi đối mặt với cái chết của Thái Liên và cuộc chia khiến vô số khán giả cảm nhận được sự phức tạp, đau đớn, suy sụp, tuyệt vọng và bất lực của nhân vật Diệp Bình An. Diệp Bình An bị thương liên tiếp. Khán giả vô cùng đau lòng. Khi Diệp Bình An ôm Thái Liên trong mưa và nói, "Kể chúng ta về nhà thôi", vào khoảnh khắc đó, cô ấy đã chồng chéo với bản thân trước đây của mình. Và nỗi đau trong tim cô ấy lại thức tỉnh. Đối mặt với nỗi đau lớn này, Lưu Thi Thi không trở nên cuồng loạn, mà khóc thầm, và nước mắt cô rơi như những hạt cườm bị đứt dây. Nỗi đau trong lòng Diệp Bình An được thể hiện rõ ràng, và nhiều người xem không thể không khóc cùng cô ấy. Trong vở kịch, Lưu Thi Thi là một người báo thù, một người cứu chuộc, một bệnh nhân mắc bệnh tim. Càng xem, bạn càng cảm nhận được sự khó khăn của cô ấy. Khi còn nhỏ, cô bị những kẻ có quyền lực lợi dụng vì mặc dù cô đã tỉnh dậy, nhưng tổn thương gây ra là không thể đảo ngược. Cảm giác tội lỗi, đấu tranh và đau đớn bên trong cô đã đồng hành cùng cô cho đến khi sự thật được bạn cô biết đến. Ie Pingang đã thể hiện chính xác sự phức tạp bên trong của nhân vật và bệnh tim đã hành hạ cô trên suốt chặng đường thông qua biểu cảm, ngôn ngữ cơ thể và hành động. Khi Đan Tâm đùa giỡn hỏi cô có vẻ bình tĩnh, nhưng cô cúi thấp lông mày tránh ánh mắt của anh và nắm chặt tách trà bằng cả hai tay, tất cả đều bộc lộ sự áy náy và trốn tránh bên trong. Trong suốt quá trình, đôi mắt của Diệp Bình An thờ ơ như thể cô có một trái tim chết, hoàn toàn khác với ánh mắt sáng ngời của cô khi cô chơi với các chị em trước đây. Từ có y vừa là sự thừa nhận của Diệp Bình An về thân phận cố thanh của cô, vừa là sự kết thúc của mối quan hệ hạnh phúc giữa cô và các chị em. Những giọt nước mắt cô mất, mà chậm rãi chảy từng chút một. Đối với cô, nỗi buồn này dài vô tận. Và đó là cảm xúc chạy qua toàn bộ tuổi trẻ của cô và trên suốt chặng đường. Cô không thể nói thêm gì nữa, cũng không thể giải thích những vết sẹo trong lòng mình, những vết sẹo đó, có mới có cũ. Lành lại rồi lại tái phát, đau đớn liên tục, giống như một cơn ác mộng dài. Bây giờ, cô đau đớn và bất lực, nhưng cũng nhẹ nhõm. Sau một tách trà chia tay, khuôn mặt ửng hồng của Lưu Thi Thi chôn vùi quá nhiều cảm xúc mà cô không thể diễn tả, vô cùng nặng nề và đau lòng. Nhiều cảnh khóc của Lưu Thi Thi rất phong phú về mặt tầng lớp. Buồn hơn nữa là cuộc đối đầu giữa Đan Tâm và Diệp Bình An trên cầu Mang Câu. Mũi tên sắc nhọn của Đan Tâm bắn dữ dội về phía Diệp Bình An, đồng thời làm tan vỡ trái tim vốn đã tan vỡ của cô. Đôi mắt của Lưu Thi Thi tràn đầy sự yếu đuối và tuyệt vọng, nhưng mong muốn trả thù của cô vẫn còn sống. Với đôi mắt đẫm lệ và một chút tự chế giễu, cô đã diễn tả cảm xúc của mình từng chữ một. Khi cô thấy rằng có một người vẫn sẽ đứng bên cô sau khi biết tất cả mọi thứ, hiểu được sự bất bình và nỗi đau của cô. Một giọt nước mắt và một câu nói cảm ơn vì đã nhìn thấy điều tồi tệ nhất của tôi và sẵn sàng nói thay tôi, đã đưa cảm xúc bên trong của nhân vật từ cố gắng hết sức để chuộc lại tội lỗi của mình nhưng dê vẫn đánh mất sự tự bỏ rơi của mọi người thành cuối cùng cũng cảm động khi được thấu hiểu và ủng hộ lên đến cực độ. Với nhiều tầng nghĩa phong phú và khả năng thể hiện cảm xúc mạnh mẽ đến kinh ngạc.
Sự tan vỡ và vẻ đẹp của giọt nước mắt này cũng sẽ khiến mọi người không thể nào quên trong một thời gian dài. Tôi phải nói rằng trong Japan, kỹ năng diễn xuất của Lưu Thi Thi có thể được mô tả là tâm trạng và cảm xúc của nhân vật đều khác nhau. Sự hiểu biết của Lưu Thi Thi về vai diễn đủ sâu sắc, cách diễn giải của cô ấy đủ tuyệt vời, diễn xuất của cô ấy tự nhiên và sự căng thẳng mạnh mẽ, điều này khơi dậy sự cộng hưởng tập thể của khán giả. Đây cũng là lý do tại sao Span E được đón nhận nồng nhiệt kể từ khi phát sóng. Nữ diễn viên Lưu Thi Thi vẫn tài giỏi như thường lệ. Sau thành công vang dội của One Thao Athe Trosin, bộ phim mới của cô, Ethepan, kia cũng là một bộ phim cổ trang, một lần nữa thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả. Lần này, vai diễn bác sĩ tâm lý học trang phục Diệp Bình An của cô đã thành công khơi dậy những cuộc thảo luận sôi nổi trong cộng đồng mạng. Không một tranh cãi sau khi chương trình ra mắt. Trong bộ phim mới này, vị bác sĩ già này đã phải chịu đựng sự sỉ nhục thời thơ ấu để giành cảnh vốn có của nạn nhân hoàn hảo, và khiến nữ chính có vết nhơ trên cơ thể. Trong lòng cô tràn ngập tội lỗi, vì vậy cảm giác trả thù trở nên mạnh mẽ hơn. Thậm chí, một số khán giả nữ còn chia sẻ rằng khi xem phim trên tàu điện ngầm, họ đã cảm động đến rơi nước mắt bất chấp mọi ánh nhìn. Điều này cho thấy cô giáo Lưu Thi Thi có sức lan tỏa cực kỳ lớn, đúng như mong đợi của một sinh viên tốt nghiệp từ một trường đại học danh tiếng. Kỹ năng diễn xuất của cô khá vững chắc và sâu sắc. Từ khi chương trình bắt đầu phát sóng, Lưu Thi Thi bất ngờ chịu một áp lực nhất định. Ví dụ như cô hiếm khi dùng giọng gốc của mình để diễn mà không lồng tiếng, điều này đã thu hút sự phàn nàn của một số khán giả. Nhiều khán giả cho biết, cô giáo Lưu vẫn chưa thoát khỏi tính cách trước đây, hình tượng lạnh lùng xinh đẹp khiến mọi người mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Biên tập viên vật người chị lạnh lùng kiêu ngạo trong Ê Nhất Niệm ở Quan. Hình tượng diễn xuất của cô thực sự sẽ phải đối mặt với sự so sánh với những nhân vật tương tự và được dán nhãn là khó có thể vượt qua. Lần này, Lưu Thi Thi có thể biểu diễn một tác phẩm kinh điển như Ê Nhược Khê Ê không? Không hai sự đồng cảm. Có lẽ có thể nói rằng bản lồng tiếng gốc của Lưu Thi Thi lần này không hay bằng hiệu ứng lồng tiếng của các diễn viên chuyên nghiệp trước đây. Nhưng khi chứng kiến cảnh nữ chính suy sụp và tự trách bản thân khi chứng kiến hoàn cảnh bi thảm của người thân trong tập thứ 5, cùng giọng nói run rẩy và đôi mắt đẫm lệ của cô giáo Lưu, khán giả dường như cũng cảm nhận được nỗi đau và sự hối tiếc cùng cô. Còn có một đoạn clip kinh điển hơn nữa. Nữ diễn viên nổi tiếng Xuan Lu vào vai Lu Đan Sinh, bạn thân của nữ chính. Cô là một người bạn chơi tốt, lớn lên cùng Diệp Bình An, ngủ sau khi Đan Tâm bị bọn phản diện chôn xuống đất. Tiếng hét của cô giáo Lưu trong vở kịch này chói tai đến mức có thể cắt đứt thời gian và không gian, khiến một số khán giả nữ rơi nước mắt trên tàu điện ngầm, trong căng tin và trước đèn giao thông. Đây cũng được nhiều cư dân mạng đánh giá là một trong những khoảnh khắc lấy nước mắt nhất trong toàn bộ vở kịch. Biên tập viên có trí nhớ đặc biệt sâu sắc về hai cốt truyện này và đánh giá cao chúng. Không ba dưới sự kiểm soát. Nhiều khán giả bình luận rằng Lưu Thi Thi luôn thích ghê kiêu ngạo khi diễn xuất, thường được gọi là lạnh lùng xa cách. Điều này xảy ra trong một bộ phim, hai bộ phim. Và tính cách tổng thể của cô ấy có vẻ cũng như vậy. Một số người xem dần cảm thấy rằng việc cứ làm như thế này không phải là mệt mỏi sao. Tuy nhiên, biên tập viên cho rằng vì xây dựng tính cách lạnh lùng, xa cách ngay từ đầu nên sự cởi bỏ lớp ngụy trang có thể khiến người ta cảm nhận được sự mong manh của một người phụ nữ mạnh mẽ. Khiến người ta cảm thấy đồng cảm, thậm chí là muốn bảo vệ cô. Nếu ngay từ đầu xây dựng nhân vật nữ chính giống như Lâm Đại Ngọc, lúc nào cũng rơm rớm nước mắt, khi đối mặt với những cảnh tình cảm buồn bã đó sẽ khiến khán giả phải thích ứng trước, khó mà đồng cảm. So với tác phẩm thành công trước đó của cô là A Thao A Rốt The Mountain, Lưu Thi Thi đã thêm nhiều chi tiết nhỏ hơn khi vào vai chính lần này. Ví dụ, khi cuộn tròn cơ thể, các ngón tay của bác sĩ Diệp sẽ nắm chặt, và khi cảm xúc của cô dao động, các ngón tay của cô sẽ hơi run rẩy. Những chi tiết nhỏ này cho thấy sự chú ý của đạo diễn khi xây dựng nhân vật và cốt truyện,
đồng thời cũng cho thấy ông Lư, một người đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, rất chú trọng đến chi tiết. Có nhiều tranh cãi, nhưng ít nhất nó vẫn đạt được sự nổi tiếng đáng kể. Nam chính Đậu Hiểu cũng đẹp trai hơn bạn diễn trước là Lưu Vân Ninh, điều này khiến nhiều khán giả nữ dễ dàng theo dõi bộ phim hơn. Trong câu chuyện có tên Ripan E này, nhân vật nữ chính có vẻ như luôn bị động ở mọi nơi, nhưng cuối cùng cô ấy vẫn kiểm soát được mọi thứ. Nếu bạn muốn kiểm soát vận mệnh của mình, hãy cùng nhau xem bộ phim và kiểm soát mọi thứ. Tôi mong chờ cốt truyện hấp dẫn tiếp theo của Span, cũng hy vọng Diệp Bình An sau này sẽ được đối xử nhẹ nhàng, mặc dù vết thương bên trong có thể không lành, nhưng anh vẫn có thể cải tạo bản thân. Hướng về phía mặt